Tới rồi. Mấy cái này là lúc nào mua cũng có hả chị, hay là có ngày nào không có không chị? Không, lúc nào cũng có hết, chị bán quanh năm vậy đó. Dạ. Mưa gió thì cũng bán hết. Không thấy đường, ngày mát quá. Nãy giờ mình quên chưa chấm. Xin chào cả nhà, Gia Phú và Mèo rất vui được chào đón cô chú, anh chị và tất cả các bạn đã đến với PM Food Travel. Bây giờ là khoảng 2 giờ mấy trưa, tụi mình đang ở thành phố Thủ Đức, cũng khá là xa. Cũng gắng kiếm những cái món ở quận 9 thành phố Thủ Đức cho mọi người. Thì vài ngày gần đây thì có một số bạn nhắn cho mình là có cái bánh mì má heo, mũi heo gì đó, mình nghe thấy cũng lạ lạ cho nên quyết định là đi trải nghiệm chia sẻ cho mọi người. Hiện tại thì Phú đang đứng địa chỉ là 787D Nguyễn Duy Trinh, phường Phú Hữu, thành phố Thủ Đức. Mình lấy ngay cái cửa hàng Quang Đăng nha. Nhưng mà cái đường này nó rất là xàm. Nó rất là xàm xí mọi người. Tại vì nếu mà nãy mọi người đi dưới tiện tới số 700, nó nhảy một cái vèo lên 800 mấy rồi 800 mấy rồi đó, 900 mấy luôn. Đi lên tới đây nó lại nhảy lại số là cái 700 mấy về đến 787. Rồi. Thôi thì mời cả nhà chúng ta sẽ tìm hiểu cái bánh mì ở đây nó như thế nào nha. Khói nghi ngút luôn. Like, share và ấn nút subscribe nha. Cảm ơn mọi người rất là nhiều. Nay chúng ta đi trải nghiệm. Vì sao con cóc? Khói quá không thấy gì luôn cả nhà. Giới thiệu với mọi người, đây là chị Tuyết. Để xích qua đây cho mọi người thấy. Chị Tuyết ơi, chính xác thì chị bán cái này là mấy giờ vậy chị? 2 giờ. 2 giờ là chị dọn ra. 2 giờ dọn. Tới mấy giờ thì chị nghĩ? 10 giờ, 10 giờ 10 mấy, dạ. 11. Nhưng mà em đang có một thắc mắc, tại nãy chị Tuyết chia sẻ là chị có bán dạng đồ nhậu, tức là bán những cái này luôn hả chị? Rồi bánh mì là cũng bán song song kèm luôn. Như vậy là các bạn nào mà chúng ta có Grab hay là chúng ta có làm ở gần đây, nếu mà cần một cái chỗ nhậu bình dân thì có thể ghé ở đây để mình ăn những cái mồi này và uống bia. Chị cho em hỏi là bánh mì mình là bao gồm là những cái nguyên liệu gì vậy? Chị đang nướng là có cái gì vậy? Má, heo, mũi, lòng. Lòng đây. 3 loại. Này mũi. Mũi đây hả chị? Mũi ăn nó giòn giòn, má thì mềm mỡ chút. Lạ quá. Cái này là chị tự nghĩ cái hay sao? Dạ, ở nhà tự nghĩ ra làm. Rồi mũi heo nè. Bán là một ổ, là chị bán theo kiểu dạng là thập cẩm hay là ăn cái gì bán cái đó? Ai thích ăn gì bán nấy. Ví dụ ai thích ăn rùa lòng mình bán lòng, ai thích ăn cái này bán này. Một ổ chị bán bao nhiêu? 15 hoặc là 20. Khách ăn nhiêu thì bán nhiêu. Khách ăn ổ 15, mình bán trung bình là 15. Dạ, trung bình là 15, mũi má gì cũng vậy luôn. Ví dụ khách ăn 20 mình cắt thịt nhiều một chút. Dạ. Cái này như là chị nướng sơ hả chị? Đây là mũi với má. Chị nướng sơ rồi, là khi nào bán thì bắt đầu là nướng tí cho nó chín, nó nóng thêm. Này mình ướp cái gì vậy chị? Tỏi ớt mà bình thường. Tỏi ớt. Rồi cái cay, thấy có vẻ cay ha. Lòng má này. Lòng má, mũi cay thấy ớt xay, ớt hột. Nhưng mà giờ này nãy chị nói là giờ chưa có bánh mì nữa.
Là thường bánh mì có trễ hả chị? 2 giờ mấy 3 giờ mới ra. Tại mình bán từ chiều đến tối. À, vậy mình lấy cái mốc 3 giờ nha mọi người ơi. 3 giờ thì chị mới có bánh mì tới. Ồ, khó quá. Đó, qua đây cho chị. Khó ghi hút luôn. Chị bán ở đây lâu chưa? Bán nay 10 mấy năm nữa. 10 mấy năm rồi hả? Wow. Cái này có ai mua về, chị có bán lại không? Ai mua về gì không? Có chứ, ví dụ như em mua 50, 100, 200, 300, 500 thì cũng có hết. Cũng bằng giá nha chứ không có tính cái loại rồi riêng ha. Rồi nè. Tôi cũng có bán luôn. Dạ. Chính này cũng có. Cái này cái má đúng không? Nhìn có mỡ. Có mỡ là má, có sụn là mũi. Rồi đâu sụn nào? Sụn bên kia, đâu ở trong đây nè. Ở giữa này đúng không? Nè, không. Đó, miếng này. Nướng chỉ có mình nướng nha, lật không kẹp mà có mấy chỗ khác này chị cắt bỏ. Hơi thôi. Mấy cái chỗ của cái mũi là phải cắt ra nữa để cho nó chín ở trong ha. Rồi. Chị nướng suốt vậy hả chị? Cứ nướng suốt tới khuya luôn, không ai thay ca chị hả? Không có mấy bà chị em bán à. Dạ. Rồi đây Phú cố bắt cận cái đồ ăn cho mọi người nha, lại khói nghi ngút luôn. Đó. Bên sống, bên chín vừa, rồi bên chín luôn rồi. 3 vị trí. Sống nè. Sống bên đây nè. Chín. Hơi chín nè. Đó, chín luôn nè. Mì này em thấy là mình ăn với gì, rau gì chị? Đây cải chua. Cải chua. Chua với dưa leo với rau răm. 2, 3, rồi đây. Đây là những cái rau ăn với bánh mì với là ăn khi mà thịt nướng, cải chua, rau răm, dưa leo. Chị để trong bịch nha mọi người, chị bọc lại để tránh cái đường chỗ này nó xe hơi cũng chạy hơi ấy, tránh bụi. Nước sốt là nước tương hay nước sốt riêng chị? Tương á, tương là pha này nọ đúng không chị? Tương này đặt trong đây. Cái này cháy vậy là lúc mà chị bán chị có cắt không? Thì có người biểu khỏi cắt thì mình khỏi cắt, còn có người ta kêu cắt. Dạng có người thích ăn cháy. Giống miếng sườn á. Nhớ là miếng sườn. Rồi. Tới rồi. Mấy cái này là lúc nào mua cũng có hả chị, hay là có ngày nào không có không chị? Không, lúc nào cũng có hết, chị bán quanh năm vậy đó. Không thấy đường, cay mắt quá. Vậy mà chị đứng nướng suốt hay thiệt. Còn xương luôn. Sương mù, sương khói, nơi đây sương khói mờ nhân ảnh. Wow, có khách. Mua về nè. Mua về. Rau. Này là mua về nhậu nè, 50.000. Mới 3 giờ nhậu sớm quá ha. Hình như có bạn nhậu rồi trong kia nữa kìa. Dạ. Có bạn nhậu trong kia nãy giờ rồi. Trong kia như có ai ngồi nhậu không ta? Trong kia đang ngồi nhậu á. Nãy ổng mới kêu tao vô quay cái này. Cái cải chua mình bào sợi mỏng mỏng ha. Dạ. Đó, cắt nè. Ủi 50 đúng không? 50. Đủ loại. Thấy chị cắt như được 2 mũi 2 má. Cái lòng, nửa cái lòng. $50.000 cho món. Có đã. Cho khách. Rồi bánh mì đã về. Rồi.
Bánh mì mình có bán giới hạn không chị? Cứ hết rồi mình cứ Nó giới hạn, ngày bán 50 ổ à. À, ngày bán 50 ổ hả? Ừ. Bán rất sớm rồi. Dạ. Nó có lấy nhiều coi. Nó còn bánh mì. À, không có giá bánh mì, bán bánh mì nhiều, 50 ổ. Ok, bây giờ em nhờ chị là giùm em một ổ bánh mì mũi heo đi, 15.000. Để xem một ổ 15.000 như thế nào, và một cái dĩa đầy đủ 50.000 ha. Dưa leo. Quán tới đâu mới cắt tới đó. Mũi heo 15. Là một miếng đúng không chị? 2 miếng luôn hả? Mũi heo là có mỡ đúng không? Cái nào cũng có mỡ. Mũi ăn giòn, còn cái má mới mềm. Con heo nó mập như vậy thì cái nào cũng phải có mỡ thôi. Em tôm chưa? Dạ. Rau răm. Rồi. Ok, một ổ 50.000. Dạ, đầy đủ. Mà lấy lòng cho em ít ít thôi. Nó thịt nhiều đi ha, nó giòn nhiều đi ha. Dạ. Nhỏ lớn chưa ăn mũi heo bao giờ. Thử đi. Dạ. Nãy nó ăn chưa? Thơm quá. Lòng ít nha. Em ăn thịt. Đây là má đúng không chị? Ngửi. Nãy chị có cắt má ở đây chưa? Mũi có má. Cắt mũi không hả? Mũi có má nữa. À, có má nữa. Nhìn má mũi giống giống nhau. Rồi xong. Ok, xong rồi mọi người ơi, thì mình xin tổng lại các chi tiết nãy giờ mà mình thu thập. Đó là để mà chính xác đó, nếu mà có bánh mì thì mọi người đến là 3 giờ hơn thì bánh mì họ mới giao tới, do bên lò họ ra bánh mì trễ, là thứ nhất. Cái thứ hai là về địa điểm ngồi á, thì nếu mà mọi người buổi trưa nắng thì ngồi chỉ có ngồi bàn gì thì mình gọi nước mình uống thôi. Chiều tối thì bắt đầu là coi như là sẽ bày bàn ra để cho các anh chị, những người dân lao động á, tới đây họ ăn nhậu uống bia, ăn với những cái mồi má heo, lòng này nọ. Thì ở đây nó là xe cộ nó cũng hơi ấy, cho nên nó cũng hơi bụi, cho nên mọi người có ngồi đây thì mình ngồi ở trong á, nó sẽ đỡ hơn. Rồi mình đã mua một ổ bánh mì 15.000 và một dĩa mồi 50.000. Giá Phú xin mời mọi người, cô chú, anh chị và tất cả các bạn chúng ta cùng thưởng thức bánh mì mũi heo nướng. Ok, đây là ổ bánh mì. Ổ bánh mì ở đây mình thấy cái màu nó sáng, cái màu nó không có vàng sậm như cái chỗ khác. Đây.
15.000 đầy đủ thịt. Thử nha. Vậy là nhiều á. Ừ, vậy là nhiều đó. Vỏ có vẻ mỏng. Cái mũi heo này ăn lạ. Nó vừa dần giống, đúng là có dần phần giống phần má, rồi giống cái phần sườn dạng sườn sụn đó nghe. Cái xớ thịt của nó dày. Này cái vỏ nó hơi bị rụng á. Vỏ rụng mỏng. Ăn sực sực ghê. Mình đang cảm nhận được là nói chung là ăn cái này chỉ ăn với cái nước tương thôi, nó gọi là cao siêu đặc biệt gì lắm. Nhưng mà cái thịt ướp á, tôi thấy là rất là đậm vị, cay. Ăn dư miệng. Đó, mình ăn gần được nửa ổ này nè mọi người. Để cái cà chua nha. Chua. Cà chua này nó chua. Tức là khi mà mình nhai á, cái nước chua của nó úa ra và nó có một chút ngọt ngọt. Nhưng mà nó không có bị, nó vẫn thuần được cái vị được của cái đúng những cái cục cà chua. Nó dai nhưng mà dễ cắn. Cái thịt đó mọi người, mình ăn thấy cái thịt nó mới, nó không có dạng ăn có cái mùi nữa. Đây, những cái miếng này nó sẽ được cắt nhỏ hơn. Chúng ta có thể thấy là phần mỡ nè, có một chút xíu mỡ nè. Miếng này thì thịt nó ít ở phần giữa, cái miếng này thì nó thịt nhiều hơn nè. Đó. Ăn có đầy đủ mùi vị ngọt ngọt, mặn mặn, giòn. Cái này á, nếu mà ở những chỗ khác nha, nếu mà những ai mà bán bánh mì mà coi cái clip này á, nếu mà mình nghĩ ra có thêm một cái loại nước sốt thịt đó rang lên nữa thì cái ổ này nó sẽ có một cái hương vị đặc biệt. Ok. 15.000 ngon. Đây dĩ mồi 50.000. Còn bây giờ cái nào có má vậy? Cái nào có mỡ Cái nào có mỡ là má, cái nào có sụn là mũi. Ăn cái miếng này, nãy giờ mới ăn miếng sụn. Giận không thì chúng ta cảm nhận cái độ vàng ngọt của thịt hơn. Ở đâu? Chắc là đây. Ướp cay, rồi chỉ ướp cay. cay đúng không? Không, cay vừa đủ à. Không phải dạng cay như hết hà. Đây là mình tin là coi như là gói mì ăn là dạng ok nha mọi người. Những cái hương vị này nó rất là kiểu dạng dân dã, nó không quá là ngon xuất sắc tuyệt vời, nhưng là rất vừa miệng cho những người lao động để làm một cái đĩa mồi đơn giản như vậy. Nãy giờ mình quên chưa chấm. Thì sẽ có một số miếng nó sẽ vẫn còn một tí lông tơ. Quan trọng là cái lòng. Đây phần lòng này Phú nghĩ đây là phần ruột già. Nước tương thì mặn ngọt, không quá mặn. Nãy chị Trang vô trong cái ổ bánh mì á, Phú ăn có thấy là nó cũng không có ảnh hưởng nhiều. Tại gần như là cái vị của từ những cái thịt ấy chị Trang có nhiều. Nói chung là ăn lòng thì mọi người nói chung là cũng khó tránh khỏi cái việc là nó có thể sẽ còn mùi. Và cái phần ruột già này là vẫn còn mùi nha cả nhà, nó vẫn còn một mùi nồng. Đó, cho nên mọi người ăn cái này thì lưu ý nha, vẫn còn mùi nha. Mình ăn giờ với lại miếng đồ chua thiệt cái chứ.
Dầu chua nó sẽ chua. Rồi, mình cũng xin phép kết thúc chiếc tiếp trải nghiệm bánh mì ở thành phố Thủ Đức ngày hôm nay. Ok, ngày hôm nay nói chung là cũng không hẳn là nói chung là cũng rất là vừa miệng với cái ổ bánh mì 15.000 mũi heo này. Bây giờ đi xa xôi thì những cái nhược điểm mà nãy giờ Phú Quay Phú chia sẻ đó thì mọi người theo đó mà tham khảo để mọi người có thể ai ở gần đây thưởng thức nhé. Ai mà dạng thích ăn nhậu rẻ mà cũng vừa vị thì mua những cái này về làm mồi nhắm cũng rất là hợp lý. Cảm ơn mọi người đã dành thời gian xem clip từ nãy đến giờ. Đừng quên một món ăn ngon sẽ ngon hơn nếu chúng ta thưởng thức cùng người thân, bạn bè và chia sẻ nó với tất cả mọi người. Xin chào và hẹn gặp lại cả nhà ở những clip hấp dẫn kế tiếp.